Ok, xin chào tất cả các bạn, mình là thành viên của kênh HVLin và hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một cái xu thế mới cũng như một cái xu hướng mới tới người dùng. Trước mình đã giới thiệu cho các bạn đó là bộ vỏ cây mang tên là lóc cây có chìa khóa để bảo mật cho người dùng với lại khóa trẻ em. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một xu hướng mới, đó là một căn phòng bui PC của fanpage HT Computer tại địa chỉ thị trấn Nông Trường, Trần Phú, Trần Yên Bái. Thì khi các bạn đến với cái căn phòng bui PC này thì tất cả các bạn sẽ được tự tay bui cho mình một chiếc PC như ý với đúng tầm giá tiền của các bạn. Thì đây là những cái tài liệu được mình soạn thảo mang tên của mình. Soạn thảo đây là tất cả những cái list danh sách về linh kiện phụ kiện của PC và đính kèm thêm giá tiền cũng như CPU, RAM hay là các đồ họa hay là vỏ cây đều có giá ở trên đây, và cái quy luật hoạt động của một cây máy tính để các bạn không biết gì có thể tự đọc và tự bui lấy một chiếc cây PC theo ý của các bạn. Thì các bạn sẽ được nhận được sự hỗ trợ khi đến cái phòng bui PC này. Các bạn sẽ nhận được cái hỗ trợ từ bản thân mình, đó là hỗ trợ kỹ thuật cũng như hỗ trợ về cách bui PC để các bạn có thể tự tay bui lấy một cục cưng PC cho chính bản thân các bạn. Thì ở đây thì đến với căn phòng này thì các bạn có thể tự bui PC cho chính bản thân mình. Và cái thứ hai là các bạn có thể tự độ dàn vỏ cây cho con PC của các bạn. Thì đây là có 4 cái vỏ cây mà các bạn đang làm dở. Thì sang đến đầu tuần thì khi các bạn đến đây bui PC thì mình sẽ quay lại cho các bạn. Đây có 4 con vỏ cây đang độ dở. Thì khi đến đây thì các bạn sẽ tự động được bui và có những cái list danh sách kỹ thuật hướng dẫn các bạn bui PC, cũng như một list danh sách tất cả các giá tiền về linh phụ kiện của PC. Thì ở đây thì các bạn sẽ được hỗ trợ tất cả về linh kiện phụ kiện. Thì linh kiện phụ kiện thì ở đây cũng đã có sẵn hết rồi. Tất cả những cái gì bạn cần sẽ có hết ở trong căn phòng bui PC này. Thì các bạn có thể tự bui cho bản thân mình khi đến đây, và các bạn sẽ nhận được sự hỗ trợ từ các anh em kỹ thuật bên fanpage HT Computer cũng đồng hành cùng kênh HVLin cùng mình. Tất cả trong phòng này các bạn sẽ được bui PC. Các bạn nhớ ủng hộ kênh HVLin cho mình nhé, và fanpage HT Computer nữa. Thì cái căn phòng bui PC này thì mình sẽ khai trương vào cuối năm này hoặc đầu năm sau nếu như thuận lợi thì cuối năm này, và mình sẽ cần sự đóng góp ý kiến của các bạn xem để tạo ra một phòng bui PC như thế nào cho nó hợp lý. Thì mình sẽ bắt đầu, nếu như các bạn có nhiều cái cố vấn thì mình sẽ khai trương vào cuối năm nay, hoặc không thì sẽ sang đầu năm sau. Và mình xin nhắc lại, đây là cái căn phòng bui PC mà mình tạo ra cho các bạn. Tất cả đây đều có linh kiện phụ kiện hết, từ các màn hình đến con chip, ngoài vỏ cây. Thì đến với căn phòng này thì các bạn sẽ có những cái list danh sách về kỹ thuật hoạt động của cái PC, cũng như các bạn tự bui cho mình một cái PC cũng như linh kiện phụ kiện đã được hỗ trợ, và các bạn sẽ nhận được thêm sự hỗ trợ từ các anh em ở bên fanpage HT Computer cũng như đồng hành cùng mình, đó là thành viên của HVLin. Và các bạn bui PC cũng rất dễ thôi, bởi vì linh kiện phụ kiện đã đều đính hết giá tiền. Thì các bạn có thể lên theo cái tầm tiền của các bạn, hoặc là lên theo cái khả năng mà bạn đang chơi game gì cho nó đủ yêu cầu, là không bị thừa, không bị thiếu mà lãng phí đi cái số tiền mà bạn bỏ ra để bui cây. Và mình xin kết thúc cái video này ở đây, và cũng mong rằng sẽ nhận được sự ủng hộ nhiệt tình từ các bạn. Và xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip sau.